nay cái hồ cá của mình nó dơ quá. Các bạn thấy nước không? Nó xanh le xanh lét luôn. Nhìn nó kinh khủng quá không? Mình phải lấy bùa nhùa mình chà xung quanh cái thành hồ nó mới sạch nổi đó. Mà nó làm cho chết mấy cá trê hết nè. Đó, mấy cá trê chết nè. Mà đây thêm con nè. Đó, chết nè. Đó. Cho nên mình phải rửa cho sạch, sạch sẽ. Đó, mấy anh đó. Rồi sạch rồi đó. Bây giờ mình thay nước mới vô nè. Nắng quá mà anh phơi nắng chút xíu sợ anh chết luôn. Giờ mình đem thay nước mới vô, hết nước của mình xúc cho sạch rồi mình mới thay cho nước mới vô. Nước nó làm nó bị ô nhiễm hay sao á, nên mình phải thay đổ cái nước cũ ra cho sạch nước cũ đó. Rong riêu rồi mình chà sạch sẽ hết rồi đó, mình thay nước mới á. Cho mấy con cá hát lát với mấy cá tượng nó đi ra. Đây lát của mình đem bơm nước vô, đây là mấy con cá tượng.